chúng ta càng đạt được nhiều thành tựu, áp lực chúng ta phải đối diện từ phía Trung Quốc càng lớn. Nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn đã tuyên bố như vậy tại lễ kỷ niệm thành lập hòn đảo. Và đây cũng chính là kim chỉ nam hành động cho Đài Loan khi đối phó với các sức ép ngày một gia tăng từ Trung Quốc, sau khi Bắc Kinh cho 27 tiêm kích làm náo loạn vùng nhận dạng phòng không Đài Loan. Thậm chí còn đưa cả máy bay tiếp dầu vào để thể hiện năng lực quốc phòng khủng khiếp đến đâu. Không hề có một chút sợ sệt nào, người đứng đầu cơ quan đối ngoại Đài Loan thề sẽ không bao giờ cúi đầu trước áp lực từ Trung Quốc, tuyên bố người Đài Loan không bao giờ biết quỳ gối. Biết người biết ta, trăm trận trăm thắng. Nếu không thể so kè với Trung Quốc về sức mạnh quân sự thì Đài Loan đành phải tìm cách tạo ra một liên minh. Và liên minh mà Đài Loan chọn chính là các nước Baltic. Trong cuộc gặp mới đây, bà Thái đã kêu gọi hai bên cùng nhau thiết lập quan hệ đối tác chặt chẽ hơn. Không chỉ có Đài Loan, Trung Quốc cũng đang tăng cường thiết lập quan hệ đối tác với các nước khác. Mới đây thì Bắc Kinh và Senegal đã tổ chức hội đàm cam kết tăng cường hợp tác. Các thông tin đáng chú ý khác: OPEC tạm hoãn các cuộc họp kỹ thuật vì biến thể Omicron. Đàm phán hạt nhân Iran được nối lại nhưng phương Tây không có quá nhiều kỳ vọng. Trung Quốc tuyên bố không có ý định mời các chính trị gia Mỹ đến Thế vận hội mùa đông. Do lo ngại về biến thể Omicron, Nhật Bản cấm người nước ngoài nhập cảnh. Thái tử Anh bác bỏ cáo buộc của công nương Meghan về việc phân biệt màu da cháu trai. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Minh Phương kính chào quý vị đang theo dõi Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, căng thẳng giữa Trung Quốc và Đài Loan vẫn không có dấu hiệu hạ nhiệt khi mà mới đây người đứng đầu cơ quan đối ngoại Đài Loan gọi tắt là MOFA, ông Ngô Chiêu Tiếp đã lên tiếng đáp trả đanh thép sau khi Trung Quốc đưa 27 máy bay quân sự vào vùng nhận dạng phòng không của hòn đảo, đặc biệt là còn có sự xuất hiện của máy bay tiếp dầu trên không. Theo đó, ông Ngô hùng hồn tuyên bố Đài Loan sẽ không bao giờ cúi đầu trước áp lực của Trung Quốc. Tối Chủ nhật, Trung Quốc đã đưa 27 máy bay chiến đấu vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan, trong đó có một máy bay tiếp dầu. Đây là sự kiện khá quan trọng vì việc tiếp nhiên liệu trên không từng được xem là một trong những điểm yếu nhất của lực lượng phòng không Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc. Những chiếc máy bay như vậy có thể mở rộng phạm vi hoạt động của máy bay chiến đấu, máy bay ném bom và máy bay vận tải của Trung Quốc. Đáp lại trong một bài đăng trên Twitter, người đứng đầu cơ quan đối ngoại Đài Loan ông Ngô Chiêu Tiếp cho biết sự xâm nhập này rõ ràng là muốn bắt người Đài Loan phải quỳ gối và tránh xa các đối tác dân chủ mà Đài Loan đã thiết lập quan hệ trong thời gian gần đây. Ông Ngô tuyên bố, Trung Quốc đừng nhầm lẫn, chúng tôi sẽ không bao giờ cúi đầu trước áp lực, không bao giờ và không bao giờ. Vào thứ Hai vừa qua, phái đoàn Quốc hội các nước Baltic đã đến Đài Loan. Tại đây thì phái đoàn đã có cuộc họp với nhà lãnh đạo Thái Anh Văn, sau đó là cuộc gặp với đại biểu lập pháp viện Đài Loan Yu Si-kun trong cùng ngày. Trong cuộc họp với bà Thái, bà đã chỉ ra rằng Đài Loan và Litva đã ký 6 biên bản ghi nhớ vào tháng trước nhằm tăng cường hợp tác trong lĩnh vực chất bán dẫn, vệ tinh và công nghệ sinh học. Bà cũng cho biết rằng Đài Loan hy vọng sẽ có thêm nhiều hợp tác hơn nữa với các quốc gia Baltic khác là Latvia và Estonia. Trong một cuộc họp với phái đoàn Quốc hội các nước Baltic, nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn cho biết, hòn đảo và Litva đã ký 6 biên bản ghi nhớ vào tháng trước nhằm tăng cường hợp tác trong lĩnh vực chất bán dẫn, vệ tinh và công nghệ sinh học. Đài Loan hy vọng có thêm nhiều hợp tác hơn nữa với các quốc gia Baltic khác là Latvia và Estonia. Bà nói thêm, Đài Loan và các quốc gia vùng Baltic đã cùng nhau chia sẻ kinh nghiệm khi thoát khỏi sự cai trị độc tài và nền dân chủ của họ hôm nay là rất khó khăn mới đạt được. Nhà lãnh đạo Đài Loan nhấn mạnh, thế giới hiện nay đang phải đối mặt với những thách thức do sự bành trướng của chủ nghĩa độc tài và thông tin sai lệch, khẳng định Đài Loan sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm của mình với các nước để bảo vệ các giá trị mà hai bên cùng chia sẻ. Ngoài ra, bà Thái cũng nhắc lại rằng một văn phòng đại diện của Litva dự kiến sẽ được mở tại Đài Loan vào đầu năm tới. Ông Matas Madekis, chủ tịch nhóm hữu nghị Đài Loan của Quốc hội Litva cho biết, nước này và Đài Loan có nhiều cơ hội để mở rộng hợp tác kinh tế và văn hóa. Ông cho rằng chuyến đi này là biểu tượng của tình đoàn kết với Đài Loan. Phái đoàn sẽ tham gia diễn đàn nghị viện mở rộng 2021, sẽ được tổ chức tại khách sạn Sheraton Đài Bắc từ ngày 2 đến ngày 3 tháng 12. Chủ tịch Viện Dân chủ Quốc gia NEI Derek Mitchell và Giám đốc khu vực châu Á-Thái Bình Dương Manpreet Singh Anand cùng với các nghệ sĩ Belizean và Mexico cũng sẽ tham dự. Vào cuối tuần qua, Tổng thống Senegal Macky Sall đã có cuộc gặp với Ủy viên Quốc vụ kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị, trước thềm Hội nghị Bộ trưởng lần thứ 8 của Diễn đàn Hợp tác Trung Quốc Châu Phi, gọi tắt là FOCAC, ở Dakar, thủ đô của Senegal. Và tại đây thì hai bên đã cùng nhau kêu gọi tăng cường hợp tác giữa hai quốc gia.
Trước thềm hội nghị bộ trưởng lần thứ 8 của Diễn đàn Hợp tác Trung Quốc Châu Phi FOCAC tại Dakar, Tổng thống Senegal Macky Sall đã có cuộc gặp với Ủy viên Quốc vụ kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị. Trước tiên, ông Sall nhờ ông Vương chuyển lời chào chân thành đến Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và chúc mừng Đảng Cộng sản Trung Quốc nhân kỷ niệm 100 năm thành lập. Ông cho rằng việc xây dựng các dự án chung trong khuôn khổ sáng kiến vành đai và con đường đã thúc đẩy sự phát triển của các khu vực trong Senegal. Nước này rất hài lòng với quan hệ với Trung Quốc và mong muốn tăng cường hợp tác trên mọi lĩnh vực để mang lại nhiều lợi ích hơn nữa cho nhân dân hai nước. Đáp lại, ông Vương đã chuyển lời chào của Tổng thống Senegal cho Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Ông cho biết mối quan hệ tin cậy lẫn nhau giữa hai nước đã mang đến định hướng cho sự phát triển trong quan hệ song phương. Ngoại trưởng Trung Quốc cũng gửi nhiều lời khen ngợi cho Senegal vì đã xử lý hiệu quả đại dịch và chấp thuận lời đề nghị của Senegal rằng hai nước sẽ thúc đẩy hợp tác song phương hơn nữa trong nhiều lĩnh vực. Sau đó, ông Vương cũng có cuộc gặp với người đồng cấp Senegal Assata Dosso vào cùng ngày. Ông Vương cho biết Trung Quốc và Senegal là những người bạn, là đối tác trên con đường phát triển và trẻ hóa đất nước, và dưới sự dẫn dắt của hai nguyên thủ, quan hệ hợp tác giữa hai nước đã thúc đẩy mạnh mẽ một cách toàn diện. Ông cho biết Trung Quốc sẽ tiếp tục cung cấp vaccine ngừa COVID-19 cho Senegal và giúp nước này sản xuất vaccine. Căng thẳng giữa Mỹ và Trung Quốc lại có dấu hiệu leo thang. Mới đây thì tờ Global Times, tờ báo thuộc People's Daily, cơ quan ngôn luận của Trung Quốc cho biết, với tư cách là nước chủ nhà của Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh 2022, Trung Quốc không bao giờ có kế hoạch mời các chính trị gia Mỹ và phương Tây, những người thổi phồng chủ đề tẩy chay việc tham dự Thế vận hội, đồng thời cáo buộc chính trị gia nào phát động làn sóng tẩy chay chính là đang tự lừa dối chính mình. Mới đây, Global Times, tờ báo thuộc People's Daily, cơ quan ngôn luận của Trung Quốc cho biết, thời gian gần đây, một số chính trị gia ở Mỹ và các nước phương Tây đã thổi phồng việc tẩy chay Thế vận hội Olympic mùa đông Bắc Kinh với lý do mà họ gọi là quan ngại về nhân quyền. Tuy nhiên, theo quy định của Olympic, đối với các chính trị gia tham dự Thế vận hội, họ phải được Ủy ban Olympic của nước mình mời trước và quyết định cuối cùng dựa vào Ủy ban Olympic quốc tế IOC. Theo đó, tờ Global Times cho rằng, với tư cách chủ nhà, Trung Quốc không có kế hoạch mời các chính trị gia đang tạo ra làn sóng tẩy chay Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh. Các nhà phân tích cho biết, trước tình hình nghiêm trọng của đại dịch trên toàn cầu, việc mời khách nước ngoài trên quy mô lớn là không phù hợp. Theo Japan News, do đại dịch COVID-19 nên đã có rất ít nhà lãnh đạo trên thế giới có thể tham dự lễ khai mạc Thế vận hội Olympic Tokyo. Trung Quốc đặt mục tiêu tổ chức Thế vận hội Olympic đơn giản, an toàn nhưng vẫn đủ lộng lẫy, trong đó các vận động viên sẽ là thành phần chính. Thành công của Đại hội Thể thao Bắc Kinh phụ thuộc vào màn trình diễn xuất sắc của các vận động viên và sự tỏa sáng của tinh thần Olympic, chứ không liên quan gì đến việc một số chính trị gia chống Trung Quốc từ Mỹ hay các nước phương Tây có tham dự hay không. Một số chính trị gia người Mỹ và các quốc gia khác đang lợi dụng Thế vận hội mùa đông để tạo ra một vấn đề. Họ liên kết việc cử quan chức chính phủ đi tham dự sự kiện này với cái gọi là vấn đề nhân quyền. Về cơ bản, đây là hành vi vu khống dưới ngọn cờ của nhân quyền và chính trị hóa thể thao. Điều này rõ ràng vi phạm hiến chương Olympic, đặc biệt là nguyên tắc trung lập về chính trị của thể thao. Điều này được cộng đồng quốc tế kiên quyết phản đối. Global Times nhấn mạnh, Thế vận hội Olympic Bắc Kinh vẫn có thể tổ chức thành công rực rỡ nếu thiếu những chính trị gia này. Theo số liệu từ Ban tổ chức Thế vận hội mùa đông Olympic và Paralympic Bắc Kinh 2022, tính đến ngày 17 tháng 11, tổ chức này đã nhận được hơn 14.000 đơn đăng ký từ các quốc gia, bao gồm Mỹ, Úc và các quốc gia châu Âu, với 1.528 từ Ủy ban Olympic Mỹ. Theo Reuters, tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ gọi tắt là OPEC và các đối tác còn gọi là OPEC cộng mới đây đã quyết định hoãn lại các cuộc họp kỹ thuật đến giữa tuần để có thêm thời gian đánh giá tác động của biến thể Omicron đối với nhu cầu tiêu thụ dầu thô. Theo tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC và các đối tác còn gọi là OPEC cộng, liên minh này đã phải tạm dừng các cuộc họp về kỹ thuật đến giữa tuần này để có thời gian đánh giá tác động của biến thể Omicron đối với nhu cầu tiêu thụ dầu thô. Cuộc họp của Ủy ban Giám sát chung cấp bộ trưởng sẽ chuyển từ ngày 30 tháng 11 sang ngày 2 tháng 12. Cùng ngày với cuộc họp của OPEC cộng, dự kiến liên minh sẽ công bố chính sách sản lượng sau cuộc họp ngày 2 tháng 12. Trong phiên ngày 26 tháng 11, giá dầu đã giảm hơn 10%. Đây là mức giảm theo ngày lớn nhất kể từ tháng 4 năm 2020, giữa bối cảnh biến thể mới gây hoang mang cho các nhà đầu tư và làm gia tăng lo ngại tình trạng dư thừa nguồn cung sẽ gia tăng trong quý 1 năm 2021. Thưa quý vị, vào ngày thứ Hai vừa qua, Iran và các cường quốc trên thế giới đã tập trung tại thủ đô Viên của Áo để nối lại các cuộc đàm phán nhằm khôi phục thỏa thuận hạt nhân năm 2015. Tuy nhiên, theo giới quan sát thì việc Iran vẫn giữ lập trường cứng rắn và các quốc gia phương Tây không đặt quá nhiều kỳ vọng vào các cuộc đàm phán này, thì việc có được một bước đột phá vẫn là rất mong manh.
Vào thứ Hai vừa qua, tại thủ đô Viên của Áo, Iran và các cường quốc trên thế giới đã tổ chức các cuộc đàm phán nhằm khôi phục thỏa thuận hạt nhân năm 2015. Tuy nhiên, do Iran vẫn giữ lập trường cứng rắn, còn các nước phương Tây thì không có quá nhiều kỳ vọng. Do đó, giới chuyên gia vẫn cho rằng, như nhiều cuộc đàm phán trước thì cuộc đàm phán lần này cũng sẽ không có bước đột phá nào. Từ tháng 4 đến tháng 6 đã có 6 vòng đàm phán gián tiếp được tổ chức. Vòng mới bắt đầu sau một thời gian gián đoạn do cuộc bầu cử tổng thống mới của Iran, ông Ebrahim Raisi, một giáo sĩ theo đường lối cứng rắn. Nhóm đàm phán mới của Tehran đã đưa ra các yêu cầu mà các nhà ngoại giao Mỹ và châu Âu coi là phi thực tế, trong đó nhấn mạnh rằng tất cả các lệnh trừng phạt của Mỹ và Liên minh châu Âu áp đặt kể từ năm 2017, bao gồm cả những biện pháp không liên quan đến chương trình hạt nhân của Iran, sẽ được bãi bỏ. Song song đó, mâu thuẫn của Tehran với các cơ quan giám sát nguyên tử của Liên Hiệp Quốc, cơ quan giám sát chương trình hạt nhân cũng trở nên căng thẳng. Iran đã thúc đẩy chương trình làm dầu uranium của mình và IAEA cho biết các thanh sát viên của họ đã bị đối xử thô bạo và từ chối tiếp cận để lắp đặt lại camera giám sát tại một địa điểm mà họ cho là cần thiết để khôi phục thỏa thuận. Trong khi đó, tại Afghanistan, mới đây thì quyền Thủ tướng Mullah Hassan Akhund cho biết đất nước của ông mong muốn có quan hệ tốt đẹp với cộng đồng quốc tế, bao gồm các nước láng giềng và các nước khác trong khu vực. Trong bài phát biểu tại đài truyền hình nhà nước Afghanistan RTA vào tối thứ Bảy vừa qua, ông Hassan Akhund, quyền Thủ tướng Afghanistan cho biết, nước này muốn có quan hệ ngoại giao và kinh tế chặt chẽ với các nước trên thế giới và hứa là sẽ không can thiệp vào nội bộ của bất kỳ quốc gia nào. Đây là bài phát biểu đầu tiên của ông kể từ khi Taliban tiếp quản đất nước vào ngày 15 tháng 8 và thành lập chính phủ lâm thời vào ngày 7 tháng 9. Ông Hassan Akhund lưu ý rằng Afghanistan sẽ không chống lại bất kỳ quốc gia nào và chính quyền mới sẽ không cho phép bất kỳ ai làm như vậy trên đất nước này. Ông nói, Địa vương quốc Hồi giáo Afghanistan hiện đang tập trung vào công cuộc tái thiết, đồng thời lưu ý rằng việc gây áp lực lên Afghanistan sẽ không mang lại lợi ích cho bất kỳ ai. Ngoài ra thì ông cho biết các quyền của phụ nữ và trẻ em cũng sẽ được bảo vệ. Nước này tôn trọng các quyền, nhất là quyền được giáo dục của phụ nữ và nữ sinh, và cam kết rằng phụ nữ ở nước này sẽ được cung cấp một không gian giáo dục dựa trên luật Hồi giáo. Ông cũng kêu gọi các thống đốc của tỉnh, cảnh sát trưởng và thẩm phán nỗ lực hết mình trong việc cung cấp dịch vụ cho người dân Afghanistan, kêu gọi họ nghiêm khắc hành động chống lại những kẻ gây quấy rối người dân. Mới đây, tập đoàn China Railway Coming Bureau Group cho biết tuyến đường sắt cao tốc Trung Quốc-Lào đã hoàn thành chương trình chạy thử vào thứ Hai, mở đường cho việc đi vào hoạt động chính thức vào đầu tháng 12 tới đây. Tập đoàn cho biết đã lên kế hoạch đưa vào hoạt động 15 đoàn tàu cao tốc ở các khu vực khác nhau. Đợt chạy thử nghiệm vào ngày thứ Hai vừa qua là đợt thử nghiệm cuối cùng trước khi tuyến đường sắt chính thức đi vào hoạt động. Và việc chạy thử sẽ được tiến hành theo đúng giờ đi và đến đã định, theo các ga dọc tuyến và sơ đồ chạy tàu. Tuyến đường sắt cao tốc đi qua Lào này là một phần quan trọng cho toàn bộ tuyến đường kéo dài từ Côn Minh, thủ phủ Vân Nam Trung Quốc, chạy xuyên qua Lào, Malaysia và kết thúc ở phía nam Singapore. Vừa qua, Thủ tướng Malaysia Ismail Sabri Yaakob đã có chuyến thăm chính thức đầu tiên tới Singapore kể từ khi nhậm chức hồi tháng 8. Và trong khuôn khổ chuyến thăm, thì ông Ismail đã cùng với Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long chính thức khởi động luồng du lịch dành cho người đã hoàn thành tiêm chủng ngừa Covid-19, gọi tắt là VTL, giữa Singapore và Malaysia. Vào ngày 29 tháng 11, Thủ tướng Malaysia Ismail Sabri Yaakob đã có chuyến thăm chính thức đầu tiên tới Singapore kể từ khi nhậm chức hồi tháng 8. Trong khuôn khổ chuyến thăm, ông Ismail đã cùng với Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long chính thức khởi động luồng du lịch dành cho người đã hoàn thành tiêm chủng ngừa Covid-19 VTL giữa Singapore và Malaysia. Tại cuộc gặp, hai nhà lãnh đạo đã vẫy tay trò chuyện bên cạnh một chiếc xe buýt ở trạm kiểm soát Woodland. Đây cũng là chuyến thăm chính thức đầu tiên của ông Ismail Sabri với tư cách là thủ tướng tới Singapore. Ông Lý Hiển Long cho biết trong một cuộc họp báo thì cả hai quốc gia đều nhắm đến việc đưa khách du lịch nói chung vào kế hoạch mở cửa trở lại này từ giữa tháng 12 trở đi. Theo thỏa thuận mới nhất, thì tối đa 1.440 du khách từ hai bên có thể qua biên giới đất liền mỗi ngày mà không cần kiểm dịch nếu họ có quốc tịch, thường trú nhân hoặc thị thực dài hạn. Trước dịch thì có khoảng 300.000 người Malaysia đã đến Singapore mỗi ngày. Việc biên giới đột ngột bị đóng cửa vào tháng 3 năm 2020 khiến hàng chục ngàn người mắc kẹt ở cả hai phía, bị chia cắt với gia đình và khiến cho nhiều người bị mất việc làm. Hôm thứ Hai, 29 tháng 11, Nhật Bản cho biết họ sẽ đình chỉ việc nhập cảnh của người nước ngoài, trong đó có du khách và sinh viên. Và đây là nỗ lực của chính quyền Tokyo trong việc ứng phó với sự lây lan của biến thể Omicron. Trong một cuộc họp báo, Thủ tướng Fumio Kishida tuyên bố đối với du khách nước ngoài vào Nhật Bản, từ nửa đêm ngày 30 tháng 11, chúng tôi sẽ cấm toàn bộ du khách từ tất cả mọi nơi trên thế giới.
Ông nói thêm rằng những người Nhật Bản trở về từ một số quốc gia cụ thể sẽ phải cách ly tại các cơ sở được chỉ định. Ngay sau khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO gọi Omicron là biến thể đáng lo ngại, nhiều quốc gia trên khắp thế giới đã ban hành nhiều biện pháp đóng cửa hoặc siết chặt biên giới. Tuy nhiên, việc cấm toàn bộ người nước ngoài nhập cảnh như thế này thì đến nay chỉ có 2 quốc gia thực hiện, đó là Nhật Bản và Israel. Vừa qua, Hàn Quốc cho biết do lo ngại về biến chủng Omicron, nước này sẽ hạn chế cấp thị thực cho 8 quốc gia đến từ châu Phi, áp dụng từ ngày 28 tháng 11 để ngăn chặn làn sóng lây nhiễm của biến chủng mới nhất này. Mới đây, chính phủ Hàn Quốc cho biết do lo ngại về biến chủng mới, Nam Phi và 7 quốc gia lân cận khác bao gồm Botswana, Zimbabwe, Namibia, Lesotho, Eswatini, Mozambique và Malawi sẽ được liệt kê lại là các quốc gia cần được giám sát chặt chẽ, chịu các hạn chế về thị thực và các yêu cầu kiểm dịch gắt gao hơn khi nhập cảnh vào xứ Kim Chi. Tất cả những người đến từ các nước vừa liệt kê phải trải qua kiểm dịch bắt buộc 10 ngày tại các cơ sở được chỉ định với 3 xét nghiệm PCR trong suốt khoảng thời gian cách ly. Động thái này diễn ra trong bối cảnh Mỹ, Liên minh châu Âu và một số quốc gia châu Á đã công bố kế hoạch tạm dừng các chuyến bay đến hoặc đến từ 8 quốc gia này do lo ngại về chủng virus mới. Tổ chức Y tế Thế giới WHO trước đó đã chỉ định chủng coronavirus mới được xác định đây là một biến thể cần quan tâm, được coi là có khả năng lây truyền cao hơn các chủng hiện có. Cho đến nay, Hàn Quốc vẫn chưa ghi nhận bất kỳ ca nhiễm biến thể Omicron nào. Kính thưa quý vị, mâu thuẫn về mối quan hệ giữa các thành viên Hoàng gia Anh mới đây lại tiếp tục căng thẳng liên quan đến Thái tử Charles và con dâu là công nương Meghan. Theo đó, thì trong cuốn sách mới có tiết lộ rằng là Thái tử đã đặt câu hỏi về màu da của con trai Hoàng tử Harry và công nương Meghan sẽ như thế nào. Mới đây thì người phát ngôn của Thái tử đã phủ nhận thông tin này, đồng thời khẳng định đây là chuyện hư cấu và không đáng để bình luận thêm. Trong cuốn sách Brother and Wife, tác giả Christopher Anderson cho biết Thái tử Charles đã hỏi về màu da của đứa trẻ sẽ như thế nào khi chào đời. Người phát ngôn của Thái tử Charles nói với các phóng viên ở Barbados, nơi ông sẽ tham gia lễ kỷ niệm đánh dấu việc hòn đảo này trở thành một nước cộng hòa rằng đây là một chuyện hư cấu và không đáng để bình luận thêm. Theo trang web tin tức về người nổi tiếng Basic, cuốn sách kể về cuộc trò chuyện được cho là giữa Thái tử Charles và vợ là bà Camilla vào buổi sáng lễ đính hôn năm 2017 của Hoàng tử Harry. Ông Charles nói, tôi tự hỏi những đứa trẻ sẽ trông như thế nào. Bà Camilla dường như hơi sửng sốt và trả lời, chà, em chắc chắn là tuyệt đẹp, Basic cho biết. Sau đó Thái tử Charles nói nhỏ hơn, ý anh là em nghĩ làn da của Archie trông sẽ như thế nào. Đã có nhiều ý kiến xung quanh thông tin này, có một số ý kiến cho rằng mốc thời gian mà cuốn sách đưa ra thật phi lý. Trên thực tế, sau lễ đính hôn, Thái tử Charles còn thấy cha ruột của công nương Meghan đã dắt tay bà vào lễ đường. Sau khi cặp đôi kết hôn, nhà Sussex nhận được nhiều sự hỗ trợ từ Thái tử Charles. Cả hai bên đã duy trì mối quan hệ tình cảm tốt đẹp trong một khoảng thời gian nhất định. Mối quan hệ của họ chỉ bắt đầu rạn nứt khi nhà Sussex quyết định rời khỏi hoàng gia và chọn bắt đầu cuộc sống mới ở Mỹ. Tại tỉnh Lopburi, miền trung của Thái Lan mới đây thì một lễ hội khỉ truyền thống đã quay trở lại sau 2 năm bị gián đoạn do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19. Theo đó thì du khách và người dân địa phương tiếp tục có cơ hội tham gia lễ hội với sự xuất hiện của hàng ngàn chú khỉ đáng yêu. Chúng thoải mái thưởng thức bữa tối khổng lồ, nhảy nhót và vui đùa cùng với du khách, tạo ra một cảnh tượng vô cùng thú vị. Sau 2 năm tạm dừng vì đại dịch Covid-19, lễ hội khỉ truyền thống của Thái Lan cũng đã được nối lại tại Lopburi, miền trung của nước này. Trong đoạn phim do creator quay lại, những chú khỉ đuôi dài đang thoải mái thưởng thức hàng tấn trái cây và rau quả. Trong đó, một số khác tinh nghịch nhảy lên người du khách và chơi đùa với họ. Bữa tiệc này có chi phí hơn 3.000 đô la Mỹ. Đây là một truyền thống hàng năm. Trong đó, người dân địa phương tổ chức buổi tiệc này để cảm ơn những con khỉ đuôi dài đã trở thành một nhân tố quan trọng, không thể thiếu trong việc thu hút khách du lịch đến với Lopburi. Chủ đề chính của lễ hội năm nay là bữa tiệc xe lăn, trong đó ban tổ chức lễ hội dự kiến trao tặng 100 chiếc xe lăn cho những người có hoàn cảnh khó khăn. Cô Tanida Bohochov, một cô gái 24 tuổi tham gia bữa tiệc này với gia đình cho biết, đây là lần đầu tiên trong 2 năm những con khỉ này được ăn nhiều loại trái cây và rau quả và cô rất vui cho chúng. Ayub Pukhari, du khách người Maghreb cho biết, tôi thật sự rất vui khi được tận mắt chứng kiến sự việc tham gia lễ hội có nhiều tình huống bất ngờ, vui nhộn, những con khỉ khá nghịch ngợm và hài hước. Kể từ khi chính phủ Thái Lan bắt đầu thực hiện kế hoạch du lịch không điểm dịch từ đầu tháng 11, khách du lịch dần trở lại Thái Lan. Nước này đã đón khoảng 100.000 khách du lịch trong nước vào tháng 11 bằng tổng số lượng khách trong 10 tháng đầu năm cộng lại.
Thưa quý vị, sau 2 năm thì ban nhạc BTS đã tổ chức buổi hòa nhạc trực tiếp đầu tiên tại Los Angeles của Mỹ vào thứ Bảy vừa qua. Phát biểu với giới truyền thông trước buổi diễn vào ngày Chủ nhật 28 tháng 11, thành viên RM của BTS cho biết việc được lên sân khấu trở lại lần đầu tiên kể từ năm 2019 là cảm xúc không thể nói thành lời. Phát biểu với giới truyền thông trước buổi biểu diễn vào Chủ nhật 28 tháng 11, thành viên RM của BTS cho biết nhìn thấy tất cả khán giả, nhìn thấy sân vận động chật kín chỗ ngồi, những điều này thật sự khiến tôi xúc động không thể nói thành lời. Vì được quay lại sân khấu và gặp lại tất cả những người hâm mộ của mình sau 2 năm, điều đó thật sự khiến tôi cảm thấy đây là một sự khởi đầu mới cho BTS. BTS sẽ tổ chức 4 buổi hòa nhạc Permission to Dance on Stage tại sân vận động Sophie ở Los Angeles. Trong đó có 2 buổi hòa nhạc đã được tổ chức vào ngày 27-28 tháng 11 và 2 buổi còn lại sẽ được tổ chức vào ngày 1 và 2 tháng 12. Đây là các buổi hòa nhạc đầu tiên của BTS kể từ năm 2019 khi họ kết thúc chuyến lưu diễn cuối cùng từ Bắc Mỹ đến châu Âu và đến châu Á. Kể từ khi ra mắt vào năm 2013, BTS đã khiến thị trường âm nhạc K-pop cũng như trên toàn cầu bùng nổ với âm nhạc và vũ điệu hấp dẫn, lạc quan. Bên cạnh đó, nhóm nhạc 7 thành viên này cũng tổ chức nhiều chiến dịch xã hội thúc đẩy sự tự tin và trao quyền cho giới trẻ. Tuần trước thì ban nhạc đã giành được giải thưởng cao nhất nghệ sĩ của năm và ca khúc nhạc pop xuất sắc nhất dành cho bản hit Butter tại giải thưởng âm nhạc Mỹ cùng các giải thưởng khác. Kể từ khi đại dịch Covid-19 bắt đầu lây lan mạnh vào năm ngoái, thì BTS đã bị buộc phải hoãn lại các chuyến lưu diễn quốc tế lớn nhất, ước tính khoảng 40 buổi hòa nhạc trực tiếp đã bị hủy bỏ. Thay vào đó, nhóm nhạc đã tổ chức các buổi trình diễn trực tuyến. Những thông tin vừa rồi thì cũng đã khép lại bản tin Thế giới hôm nay. Minh Phương cảm ơn sự quan tâm theo dõi của tất cả quý vị và hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo trên các nền tảng của FBNC.